Văn khố cơ mật Vatican, kho tài liệu cấm kỵ nhất nhân loại. Chúa thì tha thứ, còn Vatican thì họ lưu trữ. Ẩn sâu bên dưới lòng tòa thánh là một mê cung dài 85 km tài liệu. Không phải thư viện, cũng chẳng phải bảo tàng, mà là một nhà tù của lịch sử. Tên chính thức: Văn khố cơ mật Vatican, Archivum Secretum Apostolicum Vaticanum. Tên dân chơi như tôi thì gọi vui là căn hầm cấm kỵ nhất nhân loại. Đó là pháo đài của những bí mật, nơi sự thật bị giam cầm, lịch sử bị bẻ cong và những câu chuyện có thể làm sụp đổ cả nền văn minh. Đây là kho tàng cấm kỵ nhất của nhân loại, nơi mà ngay cả Google, CIA hay Elon Musk cũng phải chào thua. 1. Không phải thư viện, đây là nhà tù của lịch sử. Văn khố cơ mật không phải nơi để mấy ông bà anh chị em mượn sách hay tra cứu tài liệu. Nó là một mê cung bí mật, nơi hàng triệu trang giấy chưa từng công bố, một số có thể viết lại cả lịch sử thế giới. Kho này chứa những gì hả? Hồ sơ xử Galileo Galilei vì tội nói đúng quá sớm khi dám bảo rằng trái đất quay quanh mặt trời. Tài liệu về các cuộc thập tự chinh đẫm máu, phiên tòa dị giáo, săn phù thủy và những phi vụ đen tối của giáo hội thời Trung Cổ kéo dài suốt hàng thế kỷ. Các bức thư mật giữa giáo hoàng với Hitler, Mussolini, Napoleon, những kẻ từng thiêu rụi cả châu Âu với những giao dịch ngầm định hình thế giới. Bí mật bị chôn vùi, các văn kiện về lạm dụng quyền lực, khủng hoảng niềm tin và những bí ẩn có thể khiến cả thế giới đặt câu hỏi về đức tin. Với hơn 85 cây số tài liệu, đọc hết kho tài liệu này có lẽ đủ để bạn thành giáo hoàng đời sau. Hả? Nhưng vấn đề là bạn sẽ không bao giờ được phép bước vào. 2. Cánh cửa đóng chặt, chỉ những kẻ được chọn mới bước qua. Văn khố cơ mật không dành cho dân thường. Muốn vào phải là học giả được Vatican duyệt lý lịch, chỉ được nghiên cứu đúng chủ đề đã đăng ký, không quay phim, không chụp ảnh và mọi nội dung đều được kiểm duyệt cực gắt. Tóm lại, không báo chí, không tổ chức quốc tế, không kiểm tra độc lập. Vatican tự phong mình là quản gia của lịch sử và không ai được kiểm chứng khóa cửa họ giữ. Đây không chỉ là một kho lưu trữ mà là CIA tâm linh, nơi sự thật bước vào và không bao giờ bước ra. 3. Thuyết âm mưu, lửa khói của sự thật. Văn khố cơ mật là mảnh đất màu mỡ cho những thuyết âm mưu khiến bạn lạnh sống lưng. Bí mật về Chúa Giêsu, liệu có tài liệu chứng minh Giêsu đã kết hôn, có con, hay thậm chí không phải như Kinh Thánh mô tả? Tín ngưỡng bị xóa sổ, có phải Vatican đã tiêu diệt các tôn giáo cổ để tạo ra một truyền thông thống trị thế giới? Người ngoài hành tinh, một số thuyết âm mưu cho rằng Vatican nắm giữ bằng chứng về sự sống ngoài hành tinh, được che giấu để bảo vệ đức tin. Bản gốc của Kinh Thánh có đúng là được biên tập lại nhiều lần để phục vụ chính trị. Một vài tài liệu từng rò rỉ cho thấy một số giáo hoàng từng muốn công bố, nhưng rồi đột tử. Một vài học giả bước vào rồi và không bao giờ trở ra. Một số bằng chứng đã từng tồn tại, nhưng bây giờ thì không. Nghe như phim, có thể đấy. Dù thiếu bằng chứng cụ thể, nhưng điều đáng sợ là chúng hợp lý đến lạ. Khi một tổ chức sở hữu hàng ngàn năm lịch sử, không ai giám sát, không ai tra được, thì việc họ đang cất giữ điều gì không còn là chuyện đùa nữa. 4. Mật mã Vatican, sự thật bị chôn vùi hay vũ khí quyền lực. Văn khố cơ mật không chỉ là kho lưu trữ, nó là vũ khí tối thượng của Vatican. Kiểm soát lịch sử, bằng cách giữ kín các tài liệu, Vatican định hình cách nhân loại nhìn nhận quá khứ, hiện tại và cả tương lai. Họ quyết định cái gì được kể, cái gì sẽ mãi bị chôn vùi. Áp lực quốc tế vô hiệu, dù các tổ chức như UNESCO từng kêu gọi mở kho tài liệu cho công chúng, nhưng Vatican vẫn kiên quyết từ chối. Họ không cần giải thích, vì đơn giản họ là Vatican. Tương lai bí ẩn, nếu một ngày kho tài liệu này được mở ra, liệu nó sẽ làm sụp đổ giáo hội hay viết lại lịch sử nhân loại không? Văn khố cơ mật là hầm mộ của những bí mật, nơi sự thật bị giam cầm và lịch sử bị uốn nắn. Mỗi tài liệu là một mảnh ghép của câu đố vĩ đại, nhưng chỉ Vatican nắm giữ bức tranh toàn cảnh. Bạn nghe lời cầu nguyện vang lên từ quảng trường Thánh Phêrô, nhưng trong bóng tối, những trang giấy bị khóa chặt đang kể một câu chuyện hoàn toàn khác. Liệu có phải Vatican không viết lại lịch sử mà họ cất nó vào két không? Lịch sử là câu chuyện của kẻ thắng, nhưng đôi khi kẻ thắng không kể lại mà giấu đi. Chúng ta không chắc Chúa có ở trong đó,
nhưng chắc chắn có người đang quyết định ai được gặp ngài. Câu hỏi cuối cùng, nếu bạn có chìa khóa vào văn khố cơ mật, bạn sẽ tìm gì đầu tiên? Giáo hoàng, CEO trọn đời, miễn phế trừ phép trời. Đây không chỉ là lãnh đạo tinh thần, đây là người điều hành một đế chế ngầm hơn 2.000 năm tuổi, với 1,3 tín đồ trên thế giới, không có đối thủ, không cần bầu lại và một đặc quyền tuyệt đối, miễn kiểm toán, miễn chất vấn và miễn phế truất. 1. Giáo hoàng không phải vua, ông là founder kiêm CEO của tập đoàn Vatican. Giáo hoàng không cai trị một quốc gia, ông điều hành một đế chế tâm linh toàn cầu. Nghe danh thì thiêng liêng, nhưng xét về quyền lực, giáo hoàng có quyền lực tuyệt đối. Ông ta là người khiêm nhường nhất thế giới, nhưng lại sở hữu đặc quyền thần thánh nhất thế giới. Một CEO không cần lợi nhuận, không họp báo cáo tài chính, và nếu mọi chuyện tệ đi, thì đơn giản, đó là ý Chúa. Ông không có nhiệm kỳ, không bị giám sát bởi quốc hội, cổ đông hay kiểm toán độc lập nào cả. Không ai bầu ông lên, và cũng không ai có quyền đá ông xuống. Chỉ một lời cầu nguyện, ông có thể phát tín hiệu chính trị toàn cầu. Từ nhà thờ đến nghị viện, từ giáo dân đến nguyên thủ quốc gia, ai cũng phải nghe ngóng mỗi lần Vatican lên tiếng. Giáo hoàng không cần ra tranh cử, nhưng có thể làm lệch cán cân bầu cử ở bất kỳ quốc gia nào. Chỉ một lời kêu gọi hãy cầu nguyện cho công lý, hàng triệu người có thể biến lời cầu thành hành động chính trị thực sự. Một lời nói của ông có thể xóa sổ giáo lý hàng trăm năm chỉ với một dòng thuyết thánh thần, ý lộn, gọi đúng là tông huấn, là định hình lại niềm tin của hàng tỷ người. Ông nắm trong tay kho báu thiêng liêng, truyền thông toàn cầu và một đội fan cùng trải dài từ Manila đến Rio de Janeiro. Giáo hoàng không cần viral vì ông đã mặc định là trending trong trái tim hàng tỷ người. Và nếu bạn hỏi ủa sao không ai kiểm toán vậy? Nghe có mùi rủi ro quản trị đúng không? Thì xin lỗi nhé, không có đâu vì Chúa là cổ đông duy nhất, còn phần bạn không có cổ phần để mà hỏi. Đây chính là giáo hoàng, biểu tượng của quyền uy thần thánh và sự bất khả xâm phạm. 2. Ma trận quyền lực 3 lớp, Vatican Edition. Muốn hiểu Vatican, đừng chỉ nhìn vào lời cầu nguyện. Ông bà anh chị em phải hiểu về bộ máy quyền lực vận hành như một nhà nước ngầm tôn giáo vận hành theo cấu trúc 3 tầng như một ma trận khép kín. Lớp vỏ, giáo hoàng, gương mặt nhân hậu, đi xe buýt, mặc áo đơn sơ, phát biểu về hòa bình. Một hình ảnh khiến ai cũng yên tâm và quên đặt câu hỏi. Lớp giữa, hồng y đoàn và quý tộc đen, những bộ não thực sự, quản trị địa chính trị toàn cầu, điều hành tài chính và dọn dẹp nội bộ. Nơi các cuộc đấu đá nội bộ, thanh trừng và bảo vệ hệ thống diễn ra trong im lặng. Lớp lõi, ngân hàng Vatican, IOR, đây không chỉ là nơi cất giữ tài sản tôn giáo. Nó là bộ não tài chính và máy giặt tiền khét tiếng, có mối liên hệ với mafia, chính khách và cả các tập đoàn toàn cầu. Đây là nơi đức tin và tiền tệ gặp nhau. Bạn thấy lời rao giảng, nhưng họ thấy bảng cân đối kế toán. Ba, các đời giáo hoàng, một thương hiệu, nhiều phong cách. Giống như CEO các tập đoàn lớn, mỗi giáo hoàng là một nhà lãnh đạo với phong cách riêng, nhưng đều đưa thương hiệu Vatican đến những đỉnh cao mới. John Paul II là siêu sao truyền thông, ông BR cực mạnh, xây dựng hình tượng người cha của nhân loại, chống cộng bằng niềm tin và truyền thông. Ông đi khắp thế giới, ban phước, ôm trẻ em, gặp ngôi sao Hollywood, đúng kiểu CEO Silicon Valley. Dưới bàn tay ông, Vatican trở thành biểu tượng tinh thần toàn cầu. Wow! Benedict XVI thần học uyên thâm nhưng ngã ngựa vì bị cuốn vào lùm xùm bê bối lạm dụng, làm lung lay hình ảnh giáo hội. Một case study điển hình về việc giỏi chuyên môn nhưng yếu xử lý khủng hoảng truyền thông, mất điểm toàn cầu. Hả? Francis bậc thầy định vị lại thương hiệu Vatican với hình ảnh khiêm nhường, gần gũi, đi xe buýt, mặc áo giản dị, nói về bảo vệ môi trường và bất bình đẳng. Nhưng phía sau hình ảnh giáo hoàng gần dân ấy là gì? Là sự né khéo các vấn đề gốc rễ như tài chính đen, ấu dâm hay quý tộc đen trong Vatican. Tuyệt đối không đụng đến mafia, IOR hay kho mật Vatican. Những vấn đề cốt lõi của hệ thống vẫn là vùng cấm bất khả xâm phạm, vì đụng vào là đụng Chúa.
Mỗi đời giáo hoàng là một chương mới trong cuốn sách chiến lược của Vatican, từ xây dựng niềm tin đến quản trị khủng hoảng, tất cả đều được tính toán để đạt hiệu quả tối đa, củng cố vị thế bất bại của giáo hội. 4. CEO bất tử, chỉ Chúa mới sa thải được. Trong thế giới bình thường, lãnh đạo làm sai thì bị điều tra, từ chức hoặc lên báo xin lỗi. Còn với Vatican, giáo hoàng không bao giờ bị sa thải, chỉ có bàn tay của Chúa hoặc một tai nạn bất ngờ như bệnh tật, đột quỵ hay căn bệnh khó hiểu thì mới có thể chấm dứt triều đại của họ. Nếu giáo hoàng đột nhiên ra đi sau một buổi uống trà hay bài phát biểu chưa kịp đọc, Vatican sẽ bảo đó là ý Chúa. Còn dân thám tử như tôi thì ngửi thấy mùi digitalis và arsenic. Bất diệt ngay cả khi ra đi, khi qua đời, giáo hoàng thường được phong thánh, trở thành biểu tượng vĩnh cửu của niềm tin bất diệt. Một chiến dịch PR cuối cùng, hoàn hảo, không tì vết. Sức mạnh vĩnh cửu, không chịu bất kỳ ràng buộc nào. Giáo hoàng là hiện thân của quyền lực tối thượng. Một CEO không chỉ lãnh đạo mà còn định hình linh hồn của cả thế giới. Họ là hiện thân của sự giao thoa giữa thần thánh và con người, nơi quyền lực tuyệt đối được bao bọc bởi tấm áo khiêm nhường. Một đế chế không biên giới, một CEO không đối thủ. Dù ông sống thọ hay chết đột ngột, dù di sản là thiên thần hay ác quỷ, giáo hoàng nào cũng được BR là thánh sống và niềm tin thì vẫn tăng giá trị. Ngai vàng thánh Phêrô, nghe linh thiêng không? Có thể đấy. Nhưng thực tế, đây là chiếc ghế cao cấp nhất và quyền lực nhất hành tinh, nơi không ai kiểm soát, không ai thay thế, không ai chất vấn, trừ khi ông chủ tịch trên trời có ý kiến. Nhưng mà không ai dám ngồi quá lâu, nếu dám đụng vào những thứ Vatican không muốn công khai. Chạm vào IOR, bạn mất chức. Chạm vào mafia trong lòng Vatican, bạn mất mạng. Chạm vào sự thật, bạn được phong thánh, nhưng là sau khi chết. Muốn trở thành giáo hoàng à? Ông bà anh chị em chỉ cần hai thứ, đức tin và thần kinh thép. Năm. Giáo hoàng Mỹ, cuộc cách mạng hay sự kiểm soát mới tinh vi? Một người Mỹ trên ngai tòa thánh, cột mốc lịch sử hay cạm bẫy địa chính trị? Tháng 4 năm 2025, giáo hoàng Francis qua đời. Ông để lại phía sau một di sản cải cách còn dang dở và những lời thì thầm về một di chúc bí ẩn, trong đó yêu cầu công khai toàn bộ tài chính Vatican. Nhưng bản gốc vẫn là một bí mật không ai tìm thấy. Rồi, như một cú sốc địa chính trị xảy ra, Hồng Y Robert Prevost, người Mỹ gốc Peru, được bầu làm giáo hoàng Leo 14. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử 2.000 năm, tòa thánh trao ngai vàng cho một người Mỹ. Một cột mốc ư? Chắc chắn rồi. Một nước cờ quyền lực không? Cũng rất có thể đấy. Liệu Vatican có đang đặt cược vào một CEO kiểu Mỹ để lèo lái giáo hội giữa cơn bão thế kỷ? Nhưng sự kiện này không chỉ là cột mốc lịch sử, nó là một quả bom nổ chậm. Câu hỏi lớn, liệu việc chọn một giáo hoàng Mỹ có phải là nỗ lực Mỹ hóa Vatican để tồn tại trong thời đại TikTok, Elon Musk và Metaverse? Hay đây là bước đi chiến lược để Mỹ, với sức mạnh tài chính, truyền thông và công nghệ, thâm nhập sâu hơn vào tòa thánh? Âm mưu hay cơ hội? Có tin đồn rằng các tập đoàn công nghệ Mỹ và giới chính trị Washington đang âm thầm hậu thuẫn. Người Mỹ vốn giỏi marketing, tài chính và kiểm soát truyền thông. Phải chăng Vatican đang chuẩn bị lột xác như Apple thời Steve Jobs, với giáo hoàng Leo 14 là gương mặt đổi mới? Liệu ông sẽ livestream lễ rửa tội trên X, phát thành NFT thánh tích, hay xây dựng một thiên đàng Metaverse? Hay rốt cuộc, ông chỉ là một con tốt trong ván cờ quyền lực của quý tộc đen, những thế lực bí ẩn đứng sau Vatican? Bài phát biểu gây sốc, tuyên ngôn cải cách hay chiêu trò truyền thông? Ngày 21 tháng 5 năm 2025, giữa quảng trường Thánh Phêrô đông nghẹt người, Leo 14 khiến cả thế giới choáng váng với lời tuyên bố đầu tiên. Chúng ta không thể để đức tin bị vấy bẩn bởi vàng. Tôi sẽ tiếp tục con đường cải cách của Francis, nhưng lần này là với sự minh bạch tuyệt đối. Tòa thánh sẽ không còn là đế chế tài chính, mà là ngọn đèn soi sáng nhân loại. Nghe thì cao đẹp, nhưng thực tế có dễ đến vậy không? Liệu có đủ sức xua tan bóng tối không? Giáo hoàng Leo 14 từng là người thân cận với Francis và được chính ông bổ nhiệm làm Hồng Y năm 2023. Ông hiểu rõ những khối u thâm niên trong Vatican, đặc biệt là Ngân hàng Vatican, IOR và Cơ quan Quản lý Tài sản Tòa Thánh, ABSA, và ông hứa sẽ mổ xẻ đến cùng.
với tư duy quản trị kiểu Mỹ, nơi các tiêu chuẩn tài chính quốc tế là kim chỉ nam. Đáng nói hơn, với 25% số tiền quyên góp toàn cầu vào quỹ Peter S. Benz năm 2023 đến từ Mỹ, quốc gia đóng góp mạnh nhất vào Peter S. Benz, thì liệu giáo hoàng Leo 14 có thể biến đất nước này thành cỗ máy in tiền mới cho Vatican, thu hút thêm hàng tỷ USD từ các nhà tài trợ giàu có không? Và rồi lời hứa minh bạch tuyệt đối có thực sự khả thi không? Hay chỉ là một chiêu PR để xoa dịu dư luận, giữa lúc Vatican đang chao đảo vì bê bối và thâm hụt ngân sách? Leo 14 trên đỉnh sóng gió, cải tổ hay bị nuốt chửng? Giáo hoàng Leo 14 bước vào Vatican giữa một cơn bão hoàn hảo. Khủng hoảng tài chính, Vatican đang đối mặt với thâm hụt 83 triệu euro và quỹ hưu trí thiếu hụt 631 triệu euro. Những khoản chi khổng lồ từ các vụ kiện lạm dụng tình dục, như báo cáo tại Pennsylvania với hơn 301 bị cáo buộc lạm dụng hơn 1.000 trẻ em, tiếp tục làm rò rỉ ngân sách. Suy giảm niềm tin, số lượng tín đồ Công giáo ở châu Âu giảm mạnh, với nhiều nhà thờ bị bán đi. Quá trình thế tục hóa đang xóa mờ bản sắc Kitô giáo của lục địa này. Chia rẽ nội bộ, các hồng y bảo thủ phản đối kịch liệt những cải cách tự do của Francis. Và Leo 14, người được xem là truyền nhân của Francis, đang bị nghi ngờ về lập trường chống LGBTQ và xử lý các vụ bê bối lạm dụng trẻ em. Thêm vào đó, các thế lực ngầm trong giáo hội, từ quý tộc đen đến mafia tài chính, vẫn đang vận hành êm ru phía sau. Câu hỏi là, liệu Leo 14 có thể cải tổ bộ máy đầy ma lực này, hay sẽ bị chính nó nghiền nát như nhiều vị tiền nhiệm? Vatican trong tương lai, thời đại mới hay màn diễn mới? Leo 14 đứng trước ngã rẽ lịch sử. Một bên là cơ hội, với kỹ năng truyền thông, công nghệ và tài chính kiểu Mỹ, ông có thể biến Vatican thành một thế lực tôn giáo tech-driven. Tưởng tượng thử nhé. Vatican livestream cầu nguyện toàn cầu. App cầu nguyện hàng ngày tích hợp AI. NFT các bài giảng của giáo hoàng bán trên OpenSea. Nghe viễn tưởng, nhưng cũng rất thực tế. Một bên là nguy cơ, nếu không giải quyết được các khủng hoảng nội bộ, giáo hoàng Leo 14 sẽ chỉ là một hình nhân, bị thao túng bởi những quý tộc đen đã điều hành Vatican suốt hàng thế kỷ. Và câu hỏi cuối cùng, giáo hoàng Leo 14 là ánh sáng của một Vatican mới, hay chỉ là một chiếc mặt nạ mới cho hệ thống cũ? Cả thế giới đang theo dõi, niềm tin thì mong manh, còn quyền lực thì vẫn nằm trong tay những kẻ chưa bao giờ xuất hiện trên máy quay.